3 cách bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2020. Có 3 cách để quý vị có thể bỏ phiếu trong cuộc tổng tuyển cử ngày 3 tháng 11. Cách thứ nhất, bỏ phiếu sớm. Bất kỳ cử tri đã ghi danh nào đều có thể bỏ phiếu sớm tận nơi, và quý vị có thể bỏ phiếu tại bất kỳ địa điểm bỏ phiếu sớm nào trong quận. Có thêm 14 địa điểm bỏ phiếu sớm sẽ mở cửa vào thứ Tư, ngày 14 tháng 10. Hiện nay, thời gian bỏ phiếu tại các địa điểm này sẽ từ 1 giờ chiều đến 7 giờ tối, từ thứ Hai đến thứ Sáu, và 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều vào các ngày thứ Bảy. Ngày cuối cùng để bỏ phiếu sớm là thứ Bảy, ngày 31 tháng 10 vào lúc 5 giờ chiều. Cách thứ hai, bỏ phiếu khiếm diện qua thư. Do luật mới của tiểu bang, quý vị có thể bỏ phiếu khiếm diện mà không cần bất kỳ lý do hay viện cớ nào. Nhưng quý vị cần phải đăng ký bỏ phiếu khiếm diện qua thư. Cách thứ ba, bỏ phiếu vào ngày bầu cử. Mỗi địa điểm bỏ phiếu ở Fairfax County sẽ mở cửa như bình thường vào ngày bầu cử, thứ Ba ngày 3 tháng 11. Các địa điểm bỏ phiếu sớm sẽ mở cửa từ 6 giờ sáng đến 7 giờ tối. Muốn biết thêm chi tiết, vui lòng truy cập fairfaxcounty.gov/elections.